Xin chào các bạn, hôm nay Hà Thanh tiếp tục kể 5 câu chuyện ngắn về cuộc sống, mời các bạn cùng nghe. Truyện ngắn 246 tiếng sáo vượt sương mù. Câu chuyện này khám phá sâu sắc chủ đề về sự lạc quan và khả năng tìm thấy hy vọng ngay cả trong những hoàn cảnh khó khăn nhất. Nó kể về hành trình một người phụ nữ truyền cảm hứng cho cộng đồng bằng niềm tin không lay chuyển của mình, tại một ngôi làng nhỏ nằm sâu trong vùng núi Pyrenees của Pháp, nơi sương mù thường xuyên bao phủ các thung lũng và tiếng chuông bò vang vọng trên các sườn đồi. Có một người phụ nữ lớn tuổi tên là Genvai. Genvai là một người làm bánh mì, nổi tiếng khắp vùng không chỉ vì những chiếc bánh mì giòn tan, thơm lừng mà còn vì tinh thần lạc quan không bao giờ tắt. Ngay cả khi mùa đông khắc nghiệt nhất ập đến, khi tuyết phủ kín mọi lối đi và nguồn cung cấp cạn kiệt, Genvai vẫn luôn tìm thấy một lý do để mỉm cười và một cách để giúp đỡ người khác. Thế nhưng, một trận dịch bệnh bí ẩn đã tấn công đàn gia súc của làng, nguồn sống chính của họ. Sương mù dày đặc và triền miên bao phủ, cắt đứt con đường duy nhất dẫn đến thị trấn. Nỗi sợ hãi và tuyệt vọng bao trùm cả làng. Ngay cả những người mạnh mẽ nhất cũng bắt đầu mất đi hy vọng. Genvai cũng cảm thấy nỗi lo lắng dâng trào, nhưng cô nhớ lời người bà quá cố của mình từng nói: "Đời trong màn sương dày đặc nhất chính là lúc ta cần tìm thấy ánh sáng của riêng mình." Bà cô tin rằng, ngay cả khi mọi thứ dường như tồi tệ, vẫn luôn có điều gì đó để hy vọng, để vươn lên. Làng trở nên u ám. Mọi người đóng cửa nhà, chìm trong lo sợ và tuyệt vọng. Genvai biết rằng cô không thể ngồi yên. Cô bắt đầu hành động. Mỗi buổi sáng, trước khi mặt trời mọc, cô thắp một ngọn nến trong tiệm bánh của mình. Cô dùng những nguyên liệu còn lại để nướng những chiếc bánh mì nhỏ nhất, đủ để mọi người có một bữa ăn nhẹ. Cô không có nhiều, nhưng cô chia sẻ những gì mình có. Khi cô mang những chiếc bánh mì nóng hổi đến từng nhà, cô không chỉ mang theo thức ăn mà còn cả một nụ cười, một lời động viên. Cô không ngừng nỗ lực tìm kiếm những tia hy vọng. Cô bắt đầu chơi cây sáo gỗ cũ kỹ của mình, những giai điệu vui tươi, quen thuộc vang vọng khắp làng. Ban đầu, mọi người chỉ lắng nghe trong im lặng. Nhưng dần dần, tiếng sáo của cô như xua tan màn sương mù trong lòng họ. Một vài đứa trẻ bắt đầu ra khỏi nhà, lắng nghe tiếng nhạc. Rồi những người lớn cũng hé cửa, nhìn theo ánh nến leo lét từ tiệm bánh của cô. Mỗi khi có người muốn từ bỏ, Genvai lại kể cho họ nghe một câu chuyện cũ về những vụ mùa thất bát, những trận bão, và cách những người đi trước đã vượt qua bằng niềm tin và sự đoàn kết. Cô không hứa hẹn điều gì viển vông, nhưng cô nhắc nhở họ về sức mạnh nội tại và khả năng tìm thấy vẻ đẹp ngay cả trong những khó khăn. Một buổi sáng nọ, khi tiếng sáo của Genvai vang vọng qua thung lũng, một đoàn y tế từ thị trấn, vốn đã lạc lối trong sương mù mấy ngày, bỗng nghe thấy âm thanh đó. Họ lần theo tiếng sáo và cuối cùng đã đến được làng. Nhờ sự giúp đỡ của họ, dịch bệnh đã được kiểm soát. Sương mù cũng dần tan, hé lộ bầu trời xanh trở lại. Làng được cứu. Và Genvai, với tinh thần lạc quan không lay chuyển và những hành động nhỏ bé nhưng đầy ý nghĩa, đã trở thành ánh hải đăng dẫn lối cho cộng đồng. Cô đã chứng minh rằng ngay cả trong những thời điểm đen tối nhất, một trái tim lạc quan và niềm tin không ngừng nghỉ có thể xua tan mọi màn sương mù, không chỉ cho bản thân mà còn cho những người xung quanh. Tiếng sáo của Genvai giờ đây không chỉ là âm nhạc, đó còn là lời nhắc nhở về sức mạnh của hy vọng và sự kiên cường của tinh thần con người. Bài học rút ra, câu chuyện về tiếng sáo vượt sương mù minh họa sâu sắc chủ đề, về sự lạc quan và khả năng tìm thấy hy vọng ngay cả trong những hoàn cảnh khó khăn nhất. Bài học chính ở đây là ngay cả khi đối mặt với nghịch cảnh khắc nghiệt và sự tuyệt vọng bao trùm, việc giữ vững tinh thần lạc quan, chủ động tìm kiếm và lan tỏa hy vọng, cùng với những hành động nhỏ bé đầy yêu thương, có thể tạo ra sự khác biệt to lớn, không chỉ cho bản thân mà còn cho cả cộng đồng. Genvai, dù đối mặt với dịch bệnh và sự cô lập của làng, đã không để bản thân chìm vào tuyệt vọng. Cô đã chủ động hành động, dùng những gì mình có, bánh mì, tiếng sáo, những câu chuyện, để lan tỏa hy vọng và kết nối cộng đồng. Chính sự lạc quan kiên định của cô đã trở thành ánh sáng dẫn lối cho cả làng thoát khỏi khó khăn. Những bài học truyền cảm hứng là: sức mạnh của thái độ lạc quan không phải là phủ nhận khó khăn, mà là chọn cách đối diện với chúng bằng niềm tin và hy vọng. Hành động nhỏ tạo tác động lớn, ngay cả những hành động tử tế nhỏ nhất cũng có thể truyền cảm hứng và thay đổi tình hình. Tìm thấy ánh sáng trong bóng tối. Khi mọi thứ dường như tăm tối, hãy chủ động tìm kiếm hoặc tự tạo ra tia hy vọng cho mình và người khác. Vai trò của người truyền cảm hứng. Một cá nhân với tinh thần lạc quan có thể trở thành nguồn sức mạnh và niềm tin cho cả cộng đồng. Đoàn kết từ hy vọng và tinh thần lạc quan có thể kết nối mọi người lại với nhau.
tạo nên sức mạnh tập thể để vượt qua khó khăn. Truyện ngắn 247 tiếng vọng của linh hồn núi. Câu chuyện này khám phá sâu sắc chủ đề về khoa học không chỉ là tri thức, mà là cách chúng ta thay đổi thế giới, đặc biệt nhấn mạnh tầm quan trọng của việc kết hợp tri thức khoa học với sự tôn trọng tự nhiên và văn hóa bản địa để tạo ra thay đổi bền vững. Trên sườn núi Thiên Yatsuga, Nhật Bản, nơi những ngôi đền cổ kính nép mình giữa rừng tuyết tùng và tiếng chuông gió ngân nga trong không khí trong lành, có một nhà thực vật học trẻ tên là Kiko. Kiko đến từ thành phố lớn, mang theo những kiến thức khoa học tiên tiến về di truyền thực vật và bảo tồn môi trường. Cô tin rằng khoa học có thể giải quyết mọi vấn đề. Cô tâm niệm rằng, khoa học không chỉ là tri thức, mà là cách chúng ta thay đổi thế giới. Thế nhưng, khi Kiko bắt đầu nghiên cứu những loài cây quý hiếm trên núi Yatsuga, cô gặp phải sự hoài nghi từ cộng đồng địa phương, đặc biệt là từ những người dân tộc thiểu số sống hòa mình với thiên nhiên. Họ là những người bảo vệ truyền thống của núi, tin vào linh hồn của cây cối và sông suối. Họ không tin vào những gây công thức và máy móc của Kiko. Họ cho rằng cô sẽ làm xáo trộn sự cân bằng của tự nhiên. Một loài hoa lan hiếm, chỉ nở mỗi năm một lần, đang đứng trước nguy cơ tuyệt chủng do biến đổi khí hậu và sự khai thác quá mức. Kiko muốn áp dụng kỹ thuật nhân giống hiện đại của mình để cứu loài hoa. Tuy nhiên, những người già trong làng phản đối. Loài hoa này có linh hồn, một trưởng lão nói. Nó sẽ không nở nếu không có sự cho phép của núi. Kiko cảm thấy bực bội. Cô cho rằng những niềm tin này là lạc hậu, không có cơ sở khoa học, nhưng Kiko là một nhà khoa học với tinh thần học hỏi không ngừng. Dù ban đầu còn hoài nghi, cô bắt đầu dành thời gian tìm hiểu về văn hóa và tín ngưỡng của người dân địa phương. Cô lắng nghe những câu chuyện về linh hồn núi, về cách họ tôn trọng từng ngọn cây, từng dòng suối. Cô thấy được sự khôn ngoan sâu sắc trong cách sống hòa hợp với tự nhiên của họ, một điều mà những cuốn sách khoa học của cô chưa từng đề cập. Cô nhận ra rằng khoa học không chỉ là việc áp dụng kiến thức một cách máy móc, mà còn là việc hiểu rõ bối cảnh, tôn trọng những giá trị văn hóa và kết hợp chúng một cách hài hòa. Cô nhận ra rằng để thay đổi thế giới, cô không chỉ cần tri thức, mà còn cần sự thấu hiểu và lòng khiêm nhường. Kiko đã thay đổi cách tiếp cận của mình. Cô không chỉ dùng kỹ thuật khoa học mà còn học cách thực hiện các nghi lễ truyền thống cùng với người dân địa phương. Cầu nguyện cho linh hồn của loài hoa và của núi. Cô giải thích cho họ về khoa học theo cách dễ hiểu, kết nối nó với những niềm tin của họ. Cô chứng minh rằng khoa học có thể là một công cụ mạnh mẽ để bảo vệ tự nhiên, không phải để phá hủy. Với sự hợp tác của người dân, Kiko đã thành công trong việc nhân giống loài hoa lan quý hiếm. Điều đặc biệt là, những cây lan được nhân giống bằng cả khoa học và sự tôn trọng truyền thống đã phát triển mạnh mẽ hơn. Khi những bông hoa lan nở rộ, chúng không chỉ là một chiến thắng của khoa học mà còn là một minh chứng cho sự hài hòa giữa tri thức và tín ngưỡng. Kiko không chỉ cứu được một loài hoa mà còn trở thành cầu nối giữa khoa học và truyền thống, giữa thế giới hiện đại và văn hóa cổ xưa. Cô đã chứng minh rằng khoa học không chỉ là tri thức, đó là một công cụ mạnh mẽ để thay đổi thế giới, nhưng chỉ khi nó được kết hợp với sự thấu hiểu, tôn trọng và lòng trắc ẩn. Tiếng vọng từ linh hồn núi Kinabao, giờ đây, không chỉ là lời thì thầm của gió, đó còn là lời ca ngợi sự hài hòa giữa con người và thiên nhiên, giữa tri thức và trái tim. Bài học rút ra, câu chuyện về tiếng vọng của linh hồn núi minh họa sâu sắc chủ đề, khoa học không chỉ là tri thức, mà là cách chúng ta thay đổi thế giới. Bài học chính ở đây là để khoa học thực sự tạo ra sự thay đổi tích cực và bền vững. Nó không chỉ cần dựa trên tri thức và kỹ thuật mà còn phải được thực hành với sự tôn trọng đối với văn hóa, tín ngưỡng và sự khôn ngoan bản địa. Sự kết hợp hài hòa giữa khoa học và truyền thống có thể tạo ra những giải pháp mạnh mẽ và ý nghĩa hơn. Kiko, một nhà khoa học xuất sắc, đã học được rằng tri thức của cô sẽ không thể phát huy hết sức mạnh nếu cô không thấu hiểu và tôn trọng những giá trị phi khoa học của cộng đồng địa phương. Chính việc cô thay đổi cách nhìn nhận và kết hợp phương pháp của mình với niềm tin bản địa đã giúp cô thành công trong việc bảo tồn và thay đổi thế giới theo cách tốt đẹp hơn. Những bài học truyền cảm hứng là: khoa học với lòng khiêm tốn, tri thức khoa học là mạnh mẽ, nhưng cần được kết hợp với lòng khiêm tốn và sự tôn trọng các giá trị khác. Thấu hiểu bối cảnh là chìa khóa để thay đổi thế giới hiệu quả. Cần hiểu rõ không chỉ vấn đề khoa học mà còn cả bối cảnh văn hóa, xã hội nơi nó tồn tại. Hòa hợp giữa khoa học và truyền thống, khoa học và tín ngưỡng không nhất thiết phải đối lập. Chúng có thể bổ sung cho nhau để tạo ra những giải pháp toàn diện. Thay đổi cách tiếp cận. Khi một phương pháp không hiệu quả, đừng ngại thay đổi cách nhìn nhận và hành động, tạo tác động bền vững. Sự thay đổi bền vững đòi hỏi không chỉ giải pháp kỹ thuật mà còn cả sự tham gia và chấp nhận của cộng đồng.
Truyện ngắn 248 câu chuyện của Vigo và cây cầu băng. Câu chuyện này đề cao sự học hỏi không ngừng là yếu tố thiết yếu để phát triển bản thân và thích nghi với thế giới thay đổi. Nó kể về hành trình một người đàn ông già tìm thấy nguồn cảm hứng mới trong cuộc sống. Trong một thị trấn nhỏ hẻo lánh ở Na Uy, nơi những vịnh hẹp sâu thẳm cắt ngang những ngọn núi hùng vĩ và Bắc Cực Quang nhảy múa trên bầu trời đêm, có một người thợ thủ công già tên là Vigo. Vigo nổi tiếng với những cây cầu gỗ vững chắc mà ông đã xây dựng khắp vùng, dựa trên những kỹ thuật truyền thống được truyền từ đời này sang đời khác. Ông tự hào rằng mình đã biết tất cả những gì cần biết về xây dựng. Đối với Vigo, học hỏi là tích lũy kinh nghiệm từ những gì đã được chứng minh. Ông tin rằng, khi bạn ngừng học hỏi, bạn ngừng phát triển, nhưng trong suy nghĩ của ông đã đạt đến đỉnh cao của sự học hỏi. Thế nhưng, biến đổi khí hậu bắt đầu gây ra những trận bão tuyết và băng giá dữ dội chưa từng có. Những cây cầu gỗ truyền thống của Vigo, dù kiên cố đến đâu, vẫn bị hư hại nặng nề bởi băng và gió. Người dân trong thị trấn gặp khó khăn trong việc đi lại và vận chuyển hàng hóa. Vigo cảm thấy bất lực và thất vọng, kiến thức cũ của ông dường như không đủ để đối phó với những thách thức mới. Ông bắt đầu nghi ngờ giá trị của những gì mình đã cống hiến. Một mùa đông nọ, khi một con sông lớn bị đóng băng dày đặc, ngăn cách hai nửa thị trấn, một nhóm kỹ sư trẻ từ thành phố đến. Họ mang theo kế hoạch xây dựng một cây cầu băng hiện đại, sử dụng công nghệ gia cố và hệ thống giám sát nhiệt độ. Vigo ngay lập tức bác bỏ ý tưởng của họ. Băng thì làm sao mà bền được, chỉ có gỗ mới là vĩnh cửu, ông càu nhàu. Ông cho rằng những ý tưởng mới này là thiếu kinh nghiệm, không đáng tin cậy. Nhưng những kỹ sư trẻ không tranh cãi, họ chỉ đơn giản là thể hiện bằng hành động. Họ mời Vigo cùng tham gia dự án, tôn trọng kinh nghiệm của ông nhưng cũng kiên nhẫn giải thích những nguyên lý khoa học đằng sau công nghệ băng mới. Họ cho ông thấy cách các cảm biến đo lường sự thay đổi nhỏ nhất của nhiệt độ, cách vật liệu đặc biệt được trộn vào băng để tăng cường độ bền. Vigo ban đầu vẫn giữ thái độ hoài nghi. Ông xem các kỹ sư trẻ làm việc, đôi khi còn buông lời nhận xét khó chịu. Nhưng khi ông thấy cách họ tính toán tỉ mỉ, cách họ sử dụng những công cụ chính xác mà ông chưa từng thấy, và cách cây cầu băng dần hình thành một cách vững chãi, một điều gì đó trong ông bắt đầu thay đổi. Ông nhận ra rằng kiến thức mà ông đã tích lũy không phải là sai. Nhưng nó không còn là toàn bộ câu chuyện nữa. Ông đã học được rất nhiều, nhưng ông chưa học được cách thích nghi, cách thay đổi cách nhìn nhận thế giới. Một ngày nọ, một phần của cây cầu băng bị nứt do một dòng nước ngầm bất ngờ. Các kỹ sư trẻ hoảng hốt. Vigo, với kinh nghiệm về băng và nước ngầm tích lũy qua nhiều năm, đã nhanh chóng nhận ra vấn đề. Ông không chỉ dùng kiến thức cũ mà còn kết hợp với những gì ông đã học được từ các kỹ sư trẻ. Ông đề xuất một giải pháp sáng tạo, kết hợp việc sử dụng vật liệu gia cố mới với kỹ thuật dẫn dòng nước ngầm cổ xưa. Nhờ sự kết hợp giữa kinh nghiệm lâu năm của Vigo và công nghệ hiện đại của các kỹ sư trẻ, cây cầu băng đã được sửa chữa kịp thời và trở nên vững chắc hơn bao giờ hết. Người dân trong thị trấn đã đi lại an toàn qua sông băng. Vigo không chỉ cứu được cây cầu mà còn tìm thấy một mục đích mới trong cuộc sống. Ông không còn là một thợ thủ công bị mắc kẹt trong quá khứ, ông là một người không ngừng phát triển, không ngừng học hỏi. Ông đã chứng minh rằng khi bạn ngừng học hỏi, bạn ngừng phát triển, và sự học hỏi không ngừng chính là nguồn sống để vượt qua mọi rào cản của thời gian và thay đổi. Cây cầu băng của Vigo giờ đây không chỉ là một công trình kỹ thuật, đó còn là biểu tượng của sự học hỏi không ngừng, của một trí tuệ luôn mở lòng để tiếp nhận những điều mới mẻ. Bài học rút ra, câu chuyện về câu chuyện của Vigo và cây cầu băng minh họa sâu sắc chủ đề, khi bạn ngừng học hỏi, bạn ngừng phát triển. Bài học chính ở đây là sự học hỏi không ngừng là một yêu cầu thiết yếu để con người và kỹ năng của họ không ngừng phát triển. Thích nghi với sự thay đổi của thế giới và duy trì sự phù hợp, giá trị trong bất kỳ lĩnh vực nào. Ngay cả những người giàu kinh nghiệm nhất cũng cần phải liên tục học hỏi để không bị tụt hậu và tiếp tục đóng góp. Vigo, một nghệ nhân tài năng nhưng bị mắc kẹt trong những kỹ năng truyền thống, đã đứng trước nguy cơ bị thời đại bỏ lại. Chỉ khi nhận ra rằng mình đã ngừng học hỏi và mở lòng với những ý tưởng mới từ thế hệ trẻ, ông mới có thể phát triển, đổi mới và tìm lại niềm đam mê, giá trị của mình, chứng minh rằng sự phát triển cá nhân là một hành trình không ngừng nghỉ. Những bài học truyền cảm hứng là: học hỏi là quá trình suốt đời, dù bạn có bao nhiêu kinh nghiệm, thế giới luôn có những điều mới để khám phá và học hỏi. Mở lòng với cái mới, đừng để sự tự mãn hay định kiến cản trở bạn tiếp thu kiến thức và ý tưởng mới, đặc biệt là từ những người trẻ hơn hoặc những lĩnh vực khác. Kết hợp kinh nghiệm và đổi mới,
kinh nghiệm quý giá, nhưng nó sẽ trở nên mạnh mẽ hơn khi kết hợp với tinh thần học hỏi và đổi mới. Thích nghi để tồn tại trong một thế giới thay đổi không ngừng, khả năng thích nghi thông qua việc học hỏi liên tục là yếu tố quyết định sự tồn tại và phát triển. Phát triển cá nhân không có giới hạn, miễn là bạn còn học hỏi, bạn còn có thể phát triển và đạt được những đỉnh cao mới trong cuộc sống và sự nghiệp. Truyện ngắn 249 giai điệu của trái tim. Đề cao giá trị của tình bạn đích thực, nhấn mạnh rằng không cần quá nhiều bạn bè, chỉ cần một người bạn thật sự để cùng nhau vượt qua mọi thử thách, đặc biệt trong một xã hội hiện đại đầy cạnh tranh và cô đơn. Trong một con hẻm nhỏ của khu phố Hongdae Samut, Seoul, Hàn Quốc, nơi những quán cà phê tràn ngập tiếng nhạc K-pop và ánh đèn neon rực rỡ từ các cửa hàng thời trang, có hai cô gái trẻ, Jiwoo và Sora. Jiwoo là một thần tượng tập sự, Jennie, dành cả ngày để luyện tập vũ đạo và ca hát, luôn đối mặt với áp lực cạnh tranh khốc liệt. Sora là một nhà thiết kế thời trang đầy tham vọng, nhưng cô luôn cảm thấy lạc lõng và bị hiểu lầm trong thế giới hào nhoáng. Họ là hai người hoàn toàn khác biệt, nhưng lại là những người bạn thân nhất. Jiwoo có rất nhiều người hâm mộ trên mạng xã hội, hàng ngàn bạn bè ảo, nhưng khi cô cảm thấy kiệt sức hay thất vọng, không ai thực sự hiểu được áp lực cô phải chịu đựng. Sora cũng có nhiều người quen trong giới thời trang, nhưng đó chỉ là những mối quan hệ hời hợt, dựa trên lợi ích. Cả hai đều đã nghe câu nói, bạn không cần quá nhiều bạn bè, chỉ cần một người bạn thật sự. Và đối với họ, người bạn thật sự đó chính là nhau. Một ngày nọ, Jiwoo bị loại khỏi đội hình ra mắt của nhóm nhạc thần tượng, một cú sốc lớn đối với ước mơ của cô. Cô cảm thấy cả thế giới sụp đổ và tất cả những người bạn ảo dường như biến mất. Cùng lúc đó, Sora bị một nhà thiết kế nổi tiếng sao chép ý tưởng, khiến cô mất đi cơ hội lớn. Cả hai chìm trong nỗi thất vọng và cô đơn tột cùng. Jiwoo đóng cửa phòng tập, từ chối gặp gỡ ai. Sora khóa mình trong căn hộ, không muốn nhìn thấy bất cứ ai trong giới thời trang. Thế nhưng, họ không để nhau chìm trong tuyệt vọng. Sora đánh gõ cửa phòng tập của Jiwoo, mang theo đồ ăn và lắng nghe cô khóc mà không phán xét. Jiwoo gọi điện cho Sora, động viên cô đứng dậy và chiến đấu cho bản quyền ý tưởng của mình. Họ là những người duy nhất thực sự hiểu được nỗi đau của đối phương. Họ không chỉ an ủi nhau mà còn cùng nhau tìm giải pháp. Jiwoo bắt đầu sáng tác nhạc, viết những giai điệu chất chứa nỗi buồn và hy vọng. Sora bắt đầu thiết kế những bộ trang phục mới, lấy cảm hứng từ những cảm xúc chân thật nhất của mình. Họ không ngừng nỗ lực, nhưng lần này, nỗ lực của họ được nuôi dưỡng bởi tình bạn vững chắc. Họ cùng nhau luyện tập, cùng nhau thử nghiệm, và cùng nhau đối mặt với những thách thức. Jiwoo nhận ra rằng cô không cần trở thành một thần tượng theo khuôn mẫu. Cô có thể là một nhạc sĩ độc lập, biểu diễn những bản nhạc do chính mình sáng tác. Sora quyết định không làm việc cho các nhà thiết kế lớn nữa. Cô muốn mở thương hiệu thời trang của riêng mình với những thiết kế độc đáo và mang đậm dấu ấn cá nhân. Họ không ngừng nỗ lực, kiên trì theo đuổi con đường mới của mình. Jiwoo biểu diễn ở những quán cà phê nhỏ, tải nhạc lên các nền tảng trực tuyến. Sora tổ chức những buổi trình diễn thời trang nhỏ ở các khu chợ đêm. Họ gặp nhiều khó khăn nhưng luôn có nhau bên cạnh để động viên. Cuối cùng, một trong những bản nhạc của Jiwoo bất ngờ trở nên viral trên mạng xã hội. Giai điệu chân thật và lời ca cảm động đã chạm đến trái tim của hàng triệu người. Cùng lúc đó, một fashion blogger nổi tiếng phát hiện ra thiết kế của Sora và giúp cô quảng bá thương hiệu. Jiwoo trở thành một nhạc sĩ độc lập thành công, được yêu mến bởi sự chân thật trong âm nhạc của mình. Sora xây dựng được một thương hiệu thời trang độc đáo, được giới trẻ săn đón. Họ đã không cần trở thành người nổi tiếng theo cách truyền thống, nhưng họ đã thành công theo cách của riêng mình. Nhờ có nhau, Jiwoo và Sora không bao giờ quên những ngày tháng khó khăn và tình bạn đã giúp họ vượt qua tất cả. Họ biết rằng không phải số lượng bạn bè, mà chất lượng của những mối quan hệ mới là điều quan trọng. Họ đã chứng minh rằng một tình bạn đích thực không chỉ là một bờ vai để tựa vào mà còn là nguồn động lực không ngừng, giúp chúng ta theo đuổi ước mơ và tìm thấy hạnh phúc chân thật trong cuộc sống. Giai điệu từ trái tim họ, giờ đây, không chỉ là âm nhạc hay thời trang, đó còn là bản tình ca về tình bạn vĩnh cửu. Bài học rút ra, câu chuyện về giai điệu của trái tim minh họa sâu sắc chủ đề. Bạn không cần quá nhiều bạn bè, chỉ cần một người bạn thật sự.
Bài học chính ở đây là trong một xã hội hiện đại đầy áp lực và cô đơn, giá trị của một tình bạn đích thực, sự thấu hiểu sâu sắc và sự ủng hộ chân thành là vô cùng quý giá. Một người bạn thật sự không chỉ là chỗ dựa khi khó khăn mà còn là nguồn cảm hứng và động lực giúp chúng ta vượt qua mọi thử thách. Theo đuổi ước mơ một cách bền bỉ, Jiwoo và Sora, dù có nhiều người quen và người hâm mộ ảo, nhưng chỉ tìm thấy sự an ủi và sức mạnh thực sự ở nhau khi đối mặt với thất bại và tuyệt vọng. Tình bạn của họ đã giúp cả hai vượt qua những khó khăn cá nhân và cùng nhau đạt được thành công theo cách riêng, chứng minh rằng chất lượng quan trọng hơn số lượng trong tình bạn. Những bài học truyền cảm hứng là chất lượng hơn số lượng, tình bạn chân thành, sâu sắc quý giá hơn hàng trăm mối quan hệ hời hợt. Sức mạnh của sự thấu hiểu, một người bạn thật sự là người hiểu được nỗi đau, ước mơ và áp lực của bạn mà không cần lời nói. Tình bạn là nguồn động lực, một tình bạn đích thực không chỉ an ủi mà còn truyền cảm hứng và động lực để bạn tiếp tục nỗ lực. Chia sẻ gánh nặng, có một người bạn thật sự giúp chúng ta không cảm thấy cô đơn khi đối mặt với thử thách, vì bạn có thể chia sẻ gánh nặng. Tình bạn định hình con đường, những người bạn thật sự có thể ảnh hưởng tích cực đến những lựa chọn và hành trình theo đuổi ước mơ của bạn. Truyện ngắn 250 điệu múa của sức sống. Câu chuyện này khám phá sâu sắc chủ đề về mối liên hệ giữa sức khỏe thể chất và tinh thần, nhấn mạnh rằng một tinh thần mạnh mẽ thường bắt nguồn từ một cơ thể khỏe mạnh, đặc biệt trong bối cảnh văn hóa năng động của Đông Nam Á. Tại một ngôi làng nhỏ ven sông Mekong ở Campuchia, nơi những điệu múa Apsara cổ kính được truyền từ đời này sang đời khác và cuộc sống gắn liền với nhịp điệu của dòng sông, có một cô gái trẻ tên là Lena. Lena là một vũ công Apsara tài năng, nhưng cô đang vật lộn với những cơn đau khớp dai dẳng từ một chấn thương cũ. Cơ thể yếu ớt đã cản trở cô luyện tập và biểu diễn, khiến cô cảm thấy mất đi mục đích sống. Nỗi đau thể xác đã dần bào mòn tinh thần cô, làm cô mất đi sự uyển chuyển và niềm vui trong từng điệu múa. Cô đã cố gắng tìm kiếm các phương pháp chữa trị, nhưng không có gì mang lại hiệu quả lâu dài. Mọi người trong làng lo lắng cho cô. Các bậc thầy múa cũng buồn bã nhìn thấy tài năng của cô dần lụi tàn. Lena cảm thấy tuyệt vọng, cô sợ rằng mình sẽ không bao giờ có thể múa Apsara một cách trọn vẹn nữa. Cô nhớ một câu nói mà cô thường nghe từ các bậc thầy, cái tâm hồn mạnh mẽ bắt đầu từ một cơ thể khỏe mạnh. Nhưng làm thế nào để cô có được một cơ thể khỏe mạnh khi cô đang chìm trong đau đớn? Một buổi chiều, khi Lena đang ngồi bên bờ sông, một bà lão lang thang từ một bộ lạc vùng núi xa xôi đến làng. Bà là một người chữa bệnh bằng thảo dược truyền thống, và bà nhìn thấy nỗi đau cả về thể chất lẫn tinh thần của Lena. Bà không nói nhiều, chỉ mỉm cười và đề nghị Lena đi theo bà. Bà lão không dùng thuốc thần kỳ. Thay vào đó, bà dạy Lena những bài tập giãn cơ nhẹ nhàng, cách hít thở sâu để đưa năng lượng vào từng khớp, và cách sử dụng những loại thảo mộc địa phương để xoa bóp và làm ấm cơ thể. Bà Lena dạy cô cách lắng nghe cơ thể mình, cách tôn trọng những giới hạn của nó, và cách phục hồi từng chút một. Bà còn dạy cô những kỹ thuật thiền định đơn giản để làm dịu tâm trí và kết nối với dòng chảy năng lượng trong cơ thể. Ban đầu, Lena cảm thấy nản lòng. Những bài tập rất chậm và nhẹ nhàng, không giống những vũ điệu mạnh mẽ mà cô từng quen. Cơ thể cô vẫn đau nhức. Nhưng bà lão luôn kiên nhẫn, luôn nhắc nhở cô rằng sức mạnh không đến từ việc không bao giờ ngã, mà từ việc đứng dậy sau mỗi lần ngã. Và để đứng dậy, con cần một ngôi đền vững vàng. Mỗi buổi sáng sớm, Lena và bà lão cùng tập luyện dưới ánh bình minh bên sông. Lena không ngừng nỗ lực, dù chỉ là những động tác nhỏ nhất. Cô học cách biến những chuyển động chậm rãi thành sự uyển chuyển của dòng nước. Cô học cách hít thở để làm dịu tâm trí và xua tan nỗi đau. Cô dành thời gian khám phá các loại thảo mộc, tự mình chế biến những bài thuốc cổ truyền. Dần dần, Lena bắt đầu cảm thấy cơ thể mình mạnh mẽ hơn, và tinh thần cô cũng trở nên minh mẫn, nhẹ nhàng hơn. Khi cơ thể dần hồi phục, tinh thần của Lena cũng được tiếp thêm sức mạnh. Cô không còn cảm thấy bất lực. Cô bắt đầu luyện tập những điệu múa Apsara một cách chậm rãi, thận trọng. Cô không còn cố gắng ép buộc cơ thể, mà thay vào đó, cô lắng nghe nó, để nó dẫn dắt. Điệu múa của cô không chỉ có kỹ thuật mà còn có một sự bình yên, một linh hồn mà trước đây chưa từng có. Một ngày nọ, một sự kiện múa truyền thống lớn được tổ chức trong làng. Lena, với sự động viên của bà lão, đã quyết định biểu diễn. Điệu múa của cô không còn phô trương sức mạnh mà là một sự thể hiện tinh tế của sự uyển chuyển, kiên cường và niềm vui sâu thẳm. Khán giả hoàn toàn bị mê hoặc. Họ không chỉ thấy một điệu múa đẹp mà còn thấy một câu chuyện về sự phục hồi, về sức mạnh của ý chí.
Lena không chỉ trở lại với nghệ thuật múa mà còn trở thành một nguồn cảm hứng cho cả cộng đồng. Cô đã chứng minh rằng để theo đuổi một ước mơ lớn lao, chúng ta phải bắt đầu từ việc chăm sóc bản thân, bởi vì một cơ thể khỏe mạnh là nền tảng vững chắc cho một tinh thần kiên cường, sẵn sàng vượt qua mọi thử thách. Điệu múa của Lena giờ đây không chỉ là nghệ thuật, đó còn là biểu tượng của sức khỏe, sự kiên trì và ý chí không ngừng vươn lên, mang lại rạng đông cho cả tâm hồn và cơ thể. Bài học rút ra, câu chuyện về điệu múa của sức sống minh họa sâu sắc chủ đề, để tâm hồn mạnh mẽ bắt đầu từ một cơ thể khỏe mạnh. Bài học chính ở đây là sức khỏe thể chất và tinh thần có mối liên hệ mật thiết và không thể tách rời. Một cơ thể khỏe mạnh là nền tảng vững chắc để phát triển một tinh thần kiên cường, giúp chúng ta có đủ năng lượng, sự tập trung và ý chí để theo đuổi ước mơ và vượt qua mọi khó khăn trong cuộc sống, đặc biệt khi đối mặt với bệnh tật hay chấn thương. Lena, một vũ công tài năng, đã bị cản trở bởi bệnh tật và suýt mất đi niềm đam mê. Chỉ khi cô tập trung vào việc phục hồi sức khỏe thể chất và tinh thần dưới sự hướng dẫn của bà lão, cô mới tìm lại được sức mạnh để trở lại với điệu múa, và thậm chí còn biểu diễn một cách sâu sắc và ý nghĩa hơn trước. Những bài học truyền cảm hứng là: sức khỏe là nền tảng của mọi thành công, đừng xem nhẹ sức khỏe của bạn. Nó là yếu tố quyết định khả năng bạn theo đuổi ước mơ và đối mặt với thử thách. Mối liên hệ giữa thể chất và tinh thần, chăm sóc cơ thể cũng chính là chăm sóc tâm hồn. Khi cơ thể khỏe mạnh, tinh thần sẽ minh mẫn, tích cực và kiên cường hơn. Lắng nghe và tôn trọng cơ thể, học cách nhận biết giới hạn của cơ thể và phục hồi một cách kiên nhẫn. Kiên trì trong việc chăm sóc bản thân. Phục hồi sức khỏe đòi hỏi thời gian và sự kiên trì, giống như việc luyện tập bất kỳ kỹ năng nào. Sức mạnh đến từ sự cân bằng. Sức mạnh thực sự không chỉ nằm ở cơ bắp mà còn ở sự hài hòa giữa thể chất và tinh thần. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại trong những câu chuyện nhỏ về cuộc sống tiếp theo nhé.